Chào các bạn đã quay trở lại kênh của Phương. Trên tay Phương đang cầm là miếng bánh nướng nhân đậu xanh và trứng muối. Bánh nướng này thì Phương làm bằng nồi chiên không dầu nhé các bạn. Đó, vỏ bánh rất là mỏng này, thành bánh và nhân bên trong chín đều. Làm bánh nướng bằng nồi chiên không dầu không kém ngon gì so với lò nướng nha các bạn. Phương sẽ chia sẻ các bạn những cách làm đơn giản và hiệu quả nhất nha. Bây giờ thì mời các bạn cùng vào bếp với Phương liền nha. Hôm nay thì Phương sẽ chia sẻ các bạn một công thức mới với vỏ bánh nướng làm từ bột bánh mì và bột mì đa dụng. Tại vì có những bạn mà không mua được bột bánh nướng ấy, thì chúng ta có thể sử dụng các bột rất là thông dụng như này. Ở đây Phương sử dụng là 315g bột bánh mì và 315g bột mì đa dụng. Tỷ lệ nước đường thì Phương sử dụng là 360g nước đường, 60g dầu ăn, 2 lòng đỏ trứng gà và 25g bơ đậu phộng. Tùy vào lượng bột các bạn sử dụng nhiều hay ít để làm vỏ bánh mà các bạn chia tỷ lệ ra để chúng ta sử dụng nước đường tương ứng nha. Thì ở đây Phương sẽ đưa ra một cái tỷ lệ cho các bạn luôn này. Tỷ lệ bột bánh cứ khoảng 70g bột thì các bạn sử dụng khoảng 40g nước đường bánh nướng nhá. Tùy số lượng nhiều hay ít mà các bạn tự điều chỉnh tăng giảm theo tỷ lệ Phương đã đưa. Riêng với bánh nướng thì tại sao cần phải trộn theo tỷ lệ nước đường đúng là tại vì nếu như các bạn cho quá nhiều nước đường thì vỏ bánh sẽ bị nhão và các bạn khó đóng thành khuôn. Còn nếu như mà cho ít nước đường ấy thì bột sẽ bị khô và không lặn được. Đó là một lưu ý nha các bạn. Phần nhân thì hôm nay Phương sẽ làm là nhân đậu xanh trứng muối. Nguyên liệu các bạn chuẩn bị là đậu xanh chóc vỏ, trứng muối. Nếu như các bạn chưa biết cách làm trứng muối thì các bạn có thể xem video dưới phần mô tả Phương để nha. Và một chút dầu ăn. Phần đậu xanh thì các bạn đem vo sạch đậu với nước. Các bạn vo tới khi nào mà thấy nước trong là được. Các bạn nên nhớ là chúng ta phải vo sạch. Và ở đây thì Phương sẽ không chia sẻ các bạn cách ngâm đậu. Tại vì nếu mà ngâm đậu ấy có rất là nhiều ấy, các bạn thì cũng đã chia sẻ cách mà chúng ta ngâm đậu trước rồi sau đó thì chúng ta mới ninh đậu ấy. Thì cách làm đó cũng được nha các bạn. Tuy nhiên thì Phương sẽ chia sẻ các bạn cách mà chúng ta không cần phải ngâm đậu, chúng ta đun trực tiếp luôn. Thứ nhất là chúng ta sẽ giảm được bớt công đoạn này. Thứ hai là làm như vậy thì nhân nó cũng sẽ không bị chua, giữ được lâu hơn nha các bạn. Ở đây Phương sử dụng là 400g đậu xanh chóc vỏ và Phương sẽ dùng là 800ml nước nha. Các bạn nên nhớ là các bạn cho gấp đôi so với tỷ lệ đậu. Thì khi mà các bạn đun sôi và chúng ta ninh một lúc thì nước cạn vừa, và lúc đó thì chúng ta có thể xoay nhuyễn đậu và xên được luôn nhân nha các bạn. Sau khi mà các bạn ninh đậu và chúng ta đun sôi ấy, thì các bạn vặn nhỏ lửa và ninh ở trên bếp khoảng 20 phút thì đậu sẽ chín mềm nha. Đậu chín mềm như hình ảnh dưới đây là được này các bạn. Với 400g đậu xanh thì mình sẽ cho là 200g đường nha. Rồi các bạn có thể sử dụng máy xay tay hoặc cối xay. Các bạn xay cho đậu xanh thật nhuyễn và mịn. Nếu các bạn đã xay đậu thật nhuyễn mịn như này rồi thì chúng mình cũng không cần phải lược qua gì nữa nha các bạn. Xay xong thì mình sẽ đổ ra cái chảo để xên nhân. Ở đây thì mình sẽ cho khoảng 2 thìa canh dầu ăn nha các bạn nha. Tương đương khoảng 30ml dầu ăn này. Các bạn cho luôn vào lúc nóng và các bạn khuấy đều lên để cho dầu ăn với đường cùng hòa tan. Các bạn cho dầu ăn lúc đậu còn đang nóng ấy, thì dầu sẽ không bị tách ra nha. Và chúng ta khuấy thật đều tới khi mà chúng ta thấy dầu ở trên mặt tan hết ra, hòa quyện cùng với đậu. Quá trình xên nhân đậu xanh ấy thì sẽ diễn ra thời gian khoảng 40 đến 45 phút nha. Các bạn xên mà nhân đậu xanh ấy, khi mà các bạn đưa cái cán các bạn vét lên mà nó kết được thành khối như thế này là được rồi nha các bạn. Thì lúc này các bạn có thể tắt bếp này. Ở đây thì Phương sẽ chia đậu xanh ra làm 2 phần này. Một phần thì Phương sẽ trộn với bột trà xanh. Phần còn lại thì Phương sử dụng là nhân đậu xanh với cả trứng muối nha. Lúc này thì Phương sẽ cho nhân đậu xanh ra 2 cái tô riêng nha. Và Phương sẽ cho bột trà xanh vào lúc mà đậu xanh còn đang nóng này các bạn.
Các bạn cho vừa phải nhá, để chúng ta trộn nhân với bột trà xanh lên đã. Các bạn cứ lựa và cho bột trà xanh từ từ nha. Các bạn trộn lên đã, và khi nào mà các bạn cảm thấy cái màu đạt rồi thì thôi nha. Còn nếu mà chưa thì các bạn có thể cho thêm. Đó, cái màu nhân trà xanh như thế này là Phương đã thấy đạt rồi này các bạn. Phần vỏ bánh thì ở đây bột bánh mì và bột mì đa dụng Phương đã trộn lẫn vào một cái tô này. Và Phương sẽ sử dụng cho tổng 630g bột. Phương sẽ dùng là 2 lòng đỏ trứng gà nhé các bạn. Các bạn lược hết phần lòng trắng và chúng ta chỉ lấy lòng đỏ thôi nhé. Nước đường bánh nướng thì ở đây Phương sẽ cho là tổng 360g nước đường bánh nướng này. Phương sẽ đổ chung vào đây luôn. Ở đây mình sẽ cho khoảng 2 thìa canh dầu ăn nhé, tương đương với khoảng 60ml dầu ăn. Phần bơ đậu phộng thì các bạn cho vào khoảng 20g rồi trộn lẫn. Nếu như chúng ta không có thì các bạn không cần cho. Khi bột các bạn trộn đều, các bạn thấy bột tạo được thành khối như thế này là được nha. Rồi các bạn lấy màng bọc thực phẩm và chúng ta để bột nghỉ ủ bột khoảng 30 đến 35 phút. Tới phần làm nhân bánh thì ở đây Phương làm với khuôn 150g. Phương sẽ sử dụng cho phần nhân là 80g nha. Còn phần vỏ là 70g thì Phương sẽ chia ra những viên nhỏ và vo tròn như thế này này các bạn. Vì phần đậu xanh này ấy, thì Phương làm và có sử dụng cả trứng muối nên là Phương sẽ cân cả trứng muối lên nha. Tính cả trọng lượng trứng muối và nhân đậu sẽ là 80g nha các bạn. Ở đây thì Phương đã chia thành 2 loại nhân khác nhau rồi nha các bạn. Và Phương sẽ dùng màng bọc thực phẩm bọc kín lại để tránh cái tình trạng nhân của chúng ta bị khô ấy. Phần vỏ bánh thì các bạn cũng làm tương tự nha. Các bạn lặn và chia ra thành từng viên. Ở đây thì Phương có 2 phần vỏ bánh với trọng lượng khác nhau này. Phần này thì mình sử dụng cho nhân trà xanh, mình sẽ làm ít vỏ hơn nha. Còn ở bên này thì mình sử dụng là nhân đậu xanh trứng muối nên là mình sẽ làm vỏ dày hơn một chút nha các bạn. Tới phần đóng khuôn cho bánh ấy thì các bạn chuẩn bị cho mình khuôn này, một chút bột mì này và một chút dầu ăn nha các bạn. Mình sẽ áo qua một lớp bột mỏng trên thảm silicone này, để trong quá trình mà chúng ta lặn bánh ấy, chúng ta cán bột bánh thì bánh sẽ không dính xuống dưới thảm nha các bạn. Đó, các bạn làm vỏ bánh dẹp và mềm ra, chúng ta dùng cán gỗ để năn này các bạn. Các bạn cán tới khi nào mà cái vỏ bánh ấy mà các bạn cảm nhận được rằng là có thể bao được hết cái nhân rồi thì lúc đó các bạn thôi nhá. Bây giờ các bạn cho nhân vào giữa nhá, rồi chúng ta bao hết phần nhân ở bên trong. Các bạn dùng tay ấn và chúng ta miết nhẹ nhá. Đó, chúng ta lắn và bịt kín cái miệng nhân lại. Rồi sau đó thì các bạn dùng tay và chúng ta lăn đều. Khi mà thấy vỏ bánh đã bao kín nhân rồi thì các bạn lăn qua lăn lại ở trên lòng bàn tay ấy. Và các bạn đó, các bạn xem này, những cái viên nhân được bao hết ở bên trong và vỏ bên ngoài bánh ấy thì các bạn phải lăn cho nó thật là mịn nhé. Rồi bây giờ thì Phương sau khi mà Phương đã bao được hết số nhân đậu xanh trứng muối rồi thì Phương sẽ đóng thành khuôn nhá. Và Phương sẽ đóng luôn ở trên khay nướng. Các bạn vê viên nhân cho tròn mịn một lần nữa này. Rồi chúng ta đặt vào khuôn nha. Đặt viên bánh vào khuôn ấy thì các bạn dùng lòng bàn tay để chúng ta ấn cho cái mặt đáy của bánh phẳng ra. Lúc này các bạn dùng một tay để giữ khuôn ở bên dưới, một tay thì ấn mạnh để cho bánh được định hình ở bên trong nha. Giữ khuôn khoảng 1 phút rồi sau đó các bạn nhấc khuôn ra này. Đó, chúng ta nhấc nhẹ khuôn ra. Các bạn có thể áo qua một lớp bột hoặc một lớp dầu ăn cho khuôn nhé, để khi các bạn đóng bánh và nhấc bánh ra nó sẽ không bị dính ấy. Ở đây thì Phương đã đóng khuôn xong hết phần nhân trà xanh và nhân đậu xanh trứng muối rồi nha các bạn.
Và bây giờ thì Phương sẽ chia sẻ các bạn bước tiếp theo, đó là các bạn cho vào nồi chiên không dầu để chúng ta tiến hành nướng bánh nhá. Phương sẽ xếp bánh vào giấy nến, sau đó thì mới đặt vào nồi chiên không dầu nha. Nếu như các bạn không có giấy nến thì các bạn cũng có thể xếp trực tiếp vào khay của nồi chiên không dầu cũng được. Nướng ở nồi chiên không dầu thì các bạn cũng phải nướng 3 lần nha. Các bạn cứ trộn bột với tỷ lệ nước đường và những nguyên liệu khác theo công thức mà Phương chia sẻ. Thì những lần nướng đầu tiên các bạn không cần phải xịt nước nha. Chúng ta nướng ở trên lò nướng hay là nồi chiên không dầu cũng vậy, không cần phải xịt nước cho mẻ nướng đầu tiên. Thì với nồi chiên không dầu, Phương sẽ sử dụng nhiệt độ là 150 và nướng trong vòng 7 phút. Dùng nồi chiên không dầu thì các bạn đừng nướng ở nhiệt độ cao như lò nướng, thì bánh sẽ dễ bị cháy cạnh. Tại vì ở nồi chiên không dầu ấy thì cái thanh nướng nó sẽ rất là sát, rất là gần với mặt bánh nha các bạn. Đó là một lưu ý nhỏ để các bạn có thể nướng được bánh ngon. Trong khi chờ đợi thì Phương sẽ làm nước quét mặt bánh nha. Thì các bạn sử dụng cho mình là 1 lòng đỏ trứng gà này, và tiếp theo thì các bạn cho mình khoảng 1 thìa cà phê dầu mè nhé. Nếu như không có dầu mè thì các bạn cho dầu ăn vào cũng được. Và tiếp theo thì các bạn cho khoảng 1 thìa canh nước, xong các bạn đánh đều nguyên liệu lên. Rồi bây giờ thì các bạn dùng chổi cọ mềm và chúng ta quét xung quanh thành mặt bánh. Các bạn nên nhớ là chúng ta quét khi mà bánh trung thu chúng ta để nguội khoảng 15 phút nha. Rồi tiếp tục các bạn đậy nắp lại và bật lò nướng lên. Chúng ta tiếp tục nướng ở nhiệt độ là 150 và các bạn nướng trong khoảng thời gian từ 5 đến 7 phút. Đây chính là thành quả mà Phương đã nướng bánh nướng ở trong nồi chiên không dầu xong lần 3 này các bạn. Thời gian cho nướng lần 3 ấy, thì các bạn cũng sử dụng tương tự như lần 2 này. Chúng ta cũng nướng ở nhiệt độ 150 và nướng trong vòng từ 5 đến 7 phút. Các bạn tùy nồi chiên không dầu nhà mình mà các bạn điều chỉnh nha. Thì các bạn cũng cần phải bỏ bánh ra rồi chúng ta xịt nước cho bánh ẩm này, để khi mà trong quá trình nướng bánh sẽ không bị nứt. Chúng ta để thời gian bánh nguội khoảng 10 đến 15 phút, sau đó chúng ta quét cái hỗn hợp trứng lên mặt bánh, rồi chúng ta mới bỏ vào nồi chiên không dầu để nướng tiếp. Riêng làm bánh nướng ấy thì dù các bạn nướng ở lò nướng hay nồi chiên không dầu hay sử dụng nồi cơm điện để nướng thì chúng ta cũng đều cần phải làm 3 lần và làm theo quy trình như vậy thì bánh nướng sẽ không bị nứt. Phương đã nướng hết các mẻ bánh còn lại bằng nồi chiên không dầu này. Các bạn nhìn bánh có ngon không? Tuy rằng sử dụng nồi chiên không dầu nhưng mà bánh nướng lên vẫn rất là ngon và đẹp, không kém gì chúng ta sử dụng lò nướng, đúng không các bạn? Đó, Phương sẽ cầm bánh lên cho các bạn xem này. Hoa văn cũng rất là sắc nét này. Vỏ bánh thì chín đều. Làm bánh nướng bằng nồi chiên không dầu không hề khó, đúng không các bạn? Bây giờ thì Phương sẽ lấy dao và cắt thử một cái bánh nướng nhân đậu xanh trứng muối ra cho các bạn xem nha. Wow, các bạn nhìn này, trông cũng rất là ngon này. Luôn một miếng bánh để ăn thử và chia sẻ cảm nhận cho các bạn biết nha. Các bạn nhìn thấy có hấp dẫn không nào? Vỏ bánh bao xung quanh nhân đậu xanh và trứng muối bên ngoài rất là đều, thành vỏ bánh mỏng vừa, nhìn thật là ngon phải không? Thật sự sau khi mà Phương cắn thử miếng bánh ấy thì Phương cảm nhận là bánh vẫn rất là mềm, ăn vẫn rất ngon, không kém gì khi mà các bạn làm bằng lò nướng đâu nha. Như vậy là Phương đã vừa chia sẻ xong các bạn cách làm bánh nướng bằng nồi chiên không dầu rồi đấy. Làm bánh nướng bằng nồi chiên không dầu thật là đơn giản, đúng không các bạn? Nếu như các bạn thấy video của Phương hữu ích thì đừng quên cho Phương một like và hãy nhớ bấm vào đăng ký để nhận được thông báo khi Phương chia sẻ và đăng tải những video mới trên kênh nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.